Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh những cây hoa lan. Khi các bạn có những cây hoa lan lá đã bị vàng hoặc nó đã bị thối, chúng ta đừng bỏ đi. Và với cách làm rất đơn giản này, những cây hoa lan sẽ được hồi sinh, phát triển rất khỏe. Và những cây như thế này, chúng ta hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh, vì nấm và vi khuẩn trên những cây này rất nhiều. Nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những cây hoa lan khác của chúng ta. Các bạn hãy kiểm tra và bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Và đây là chất trồng công nghiệp, nó giữ ẩm rất nhiều. Nếu các bạn mua về thì chúng ta nên thay chậu. Và nếu tận dụng lại thì các bạn phải biết cách sử dụng. Nó đã làm cho những chiếc rễ rất dễ bị hư và đã bị khô. Các bạn hãy cắt bỏ những rễ này. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ, vì trên đây vẫn còn những chiếc rễ đang phát triển rất tốt. Và các bạn hãy giữ lại những chiếc rễ còn tốt và khỏe mạnh như thế này. Khi phần này vẫn còn tươi thì cây hoa lan của chúng ta sẽ được hồi sinh rất dễ. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch gốc cây này. Vì nếu chúng ta không rửa sạch thì khi các bạn thực hiện hồi sinh, nấm và vi khuẩn phát triển làm ảnh hưởng rất lớn. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất dễ. Sau đó các bạn sử dụng 1 lít nước sạch. Chúng ta sử dụng bột baking soda. Nó là một trong những chất giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển rất tốt. Và các bạn hãy dùng một thìa như thế này. Sau đó các bạn rửa sơ lại một lần nữa. Các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây như thế này và cho nước này vào. Và chúng ta sẽ ngâm như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được hồi sinh, phát triển rất tốt. Phần nước còn lại này, các bạn hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Sau đó các bạn hãy phun trực tiếp lên những cây hoa lan này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được xanh, phát triển được rất tốt.
Và đây là một trong những chất hữu cơ không chỉ tốt cho những cây hoa lan mà còn rất tốt cho những cây trồng khác phát triển rất nhanh. Nó giúp loại bỏ nấm, côn trùng. Và là điều kiện thúc đẩy cho rễ phát triển rất khỏe mạnh. Rễ sẽ phát triển được rất tốt với loại dinh dưỡng này. Hoa lan của chúng ta sẽ rất xanh và rất khỏe. Các bạn hãy tưới vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra, và đến lúc này gốc hoa lan đã hấp thụ được tất cả những dưỡng chất có từ nước baking soda. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và cành hoa này chúng ta không bỏ đi. Các bạn hãy sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn rất tốt để nó giúp cho hoa lan của chúng ta được phục hồi. Nếu những phần này thối ít, các bạn sẽ không cần phải dùng đến bột quế. Và chúng ta bôi vào những phần này của cây. Các bạn rắc một ít vào phần gốc như thế này. Còn với cành hoa này, các bạn sẽ giữ lại. Các bạn nên lựa chọn những phần có chứa mầm cây nhỏ. Còn những phần không có chứa mầm cây nhỏ, chúng ta sẽ bỏ. Sau đó các bạn cắt một vết xéo ở đây để giúp cho phần này được hút nước. Và chúng ta hãy nhẹ nhàng gỡ lớp này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Và phần này đã khô tự nhiên nên các bạn không cần phải làm gì. Các bạn hãy trồng lại cây. Và chúng ta sử dụng vỏ thông. Các bạn cho vào một ít rêu. Và không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Các bạn sử dụng một chai nhựa và hãy phép một lỗ ở đây. Các bạn sử dụng bút cắm hoa. Sau đó các bạn ghim cành hoa lan vào đây như thế này.
Sau đó các bạn dùng nước lọc và chúng ta hãy cho vào đây. Và cách làm này các bạn chỉ cần kiểm tra nước ở đây. Bút cắm hoa sẽ hút nước lên để giữ ẩm cho cành hoa. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó chúng ta dùng băng dính và dán cố định lại. Sau 4 ngày, các bạn tưới nước cho chậu cây để giúp cho chất trồng và rễ được giữ ẩm. Trong những ngày bình thường, các bạn chỉ tưới vừa đủ ẩm như thế này. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chỉ tưới khi chất trồng khô. Sau đó chúng ta đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Với những cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho rễ được phát triển rất tốt. Và những cây hoa lan nhỏ của chúng ta cũng sẽ được mọc nhanh và dễ hơn. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời để các bạn giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh. Nó sẽ phát triển được tốt. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những gốc hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và là một trong những cách rất tuyệt vời để cây nhỏ được hồi sinh, phát triển được tốt hơn. Và giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây này được lớn nhanh và dễ. Còn với cây hoa lan này, khi các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm được duy trì tốt và đầy đủ. Nó là điều kiện rất tuyệt vời để giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Cây sẽ được phát triển cây nhỏ được tốt hơn. Một phương pháp rất đơn giản và rất dễ. Và cũng như mọi khi, chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ nước ở đây để bổ sung thêm. Và hãy đậy lại để vào vị trí cũ. Giai đoạn này các bạn sử dụng gạo. Gạo có chứa rất nhiều vitamin B và rất nhiều các khoáng chất rất tốt cho hoa lan. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500 ml nước. Các bạn hãy lọc lấy nước gạo này. Và phần này chúng ta không sử dụng. Sau đó hãy cho nó vào bình phun. Sau đó các bạn phun đều lên cây hoa lan này. Và chúng ta có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan của các bạn được lớn rất nhanh và dễ. Sau đó các bạn đậy những chiếc rễ này lại, vì đây là những rễ non.
Và chúng ta sử dụng nước gạo này tưới vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho cây nhỏ được lớn rất nhanh và dễ dàng. Các bạn tiếp tục đậy lại. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã phát triển lên. Cây đã rất khỏe mạnh và đã rất xanh tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh, phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây phát triển tốt khi ở môi trường bên ngoài. Với những phương pháp này, chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn, vì sức đề kháng và sự sinh trưởng của mỗi giống hoa lan đều không giống nhau. Còn đối với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, nó đã phát triển được cây nhỏ. Hiện đang rất tốt và rất khỏe. Và các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển được rất tốt. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời để chúng ta có thể giúp cho những cây hoa lan nó sẽ được mọc và phát triển được tốt hơn. Giai đoạn này các bạn có thể yên tâm để trồng lại, giúp hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Kết quả rất tuyệt vời cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển được tốt hơn. Mình sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Các bạn hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giúp cho rễ được giữ ẩm. Và chậu hoa lan này cũng vậy. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.